Chào mừng các bạn đến dịch vụ sửa đèn phóng. Bên mình nhận sửa chữa các loại đèn phóng. Hôm nay làm giới thiệu về sửa đèn laser. Bên mình ngoài sửa đèn laser ra còn có cung cấp các linh kiện cho đèn laser như nguồn, bóng đèn laser, keo. Các bạn xem này, mình nhận sửa đèn quá lỗi. Cảm ơn các bạn.